mà phải thông á trôi quá quá thông chuột tiếng thật tăng cái đư ta nà rồi tê quá quá xa tiền lá vào chẳng hết hả có bà giá sợ tiệt lôi thông điệt ô phần này xa vô tê nắng ta nà rồi xa xa đó các bà bị buồn po tôi một sọ mà tiêu ô đại khơi này mà xa biết tệ cái đại bán cho tiết cái giá này phần này bán muối thật tiết đây dạ chẳng ho dầu nó tiệt đấy nhá tay bên